Và đây là Seven Artisan 10mm f2.8. Đây là chiếc lens ngầm Z và mình sử dụng nó cho Nikon Z50 Mark II. Mấy bạn có biết điều đầu tiên mình định làm với chiếc lens này là cái gì không? Là bỏ vô tủ lạnh hả? Nếu mà các bạn nào đang quan tâm về lens Seven Artisan hoặc là đang tìm kiếm một chiếc lens góc siêu rộng thì video này dành cho bạn. Với mức giá 199 đô thì mình có một chiếc lens góc siêu rộng của Seven Artisan. Thân của chiếc lens này được làm bằng kim loại nhưng mà cái hút của nó thì có bằng nhựa nha. Cầm vẫn rất là nhẹ. Thiết kế thì cũng đơn giản, chỉ có mỗi cái vòng vặn lấy nét và có thêm cái nút gạt AF/MF. Đây là một chiếc lens lấy nét tự động và mình thấy hiệu năng lấy nét của nó khá là tốt. Anh nhìn ánh sáng kìa. Xong rồi tiếp theo sẽ có gì biết không? Trên đó có một người dán trần xuống. Đi đạp dịch xong gọi điện thoại cho người ta kêu là tự lấy áo phao mặc, tự đeo dịch, tự đạp đi tí về trả tiền sao? Đỡ như đạp không về luôn rồi sao? Ê, sao lên cái nó lúng thuyền vậy? Trời, tôi thấy luôn hả? Đây là lý do tại sao tôi phải đạp một mình. Tại vì em đạp chân ngắn không có đạp tới nè. Chân ngắn quá đạp không có tới. Này nhón nhón luôn này cũng không vô nghĩa thiệt sự luôn á. Cuối cùng thì bây giờ mình cũng có một chiếc lens góc siêu rộng để quay vlog. Một chiếc lens ngầm Z chứ không phải sử dụng 3000. Đây không phải là lần đầu tiên mình sử dụng lens góc rộng, nhưng mà là lần đầu tiên mình trải nghiệm lens của Seven Artisan. Chất lượng hình ảnh của chiếc lens này thì mình thấy cũng tốt đó, nhưng mà nó không được như mình kỳ vọng lắm. Tức là ở khẩu f2.8 á, thì ở ngoài rìa vẫn sẽ có hiện tượng hơi xót nhẹ. Còn khi bắt đầu siết khẩu lại thì tất nhiên nó sẽ nét rồi. Khó mà kỳ vọng được là chiếc lens này nó sẽ nét từ tâm tới rìa như là lens Sigma. Nhưng mà nếu mà so về gọi là kiểm soát độ méo á, thì chắc chắn là nó làm tốt hơn Sigma nha. Nó không méo luôn mà. Cái tia khi mà chụp khép khẩu từ chiếc lens này thì có thể sẽ có nhiều người thích nè. Sao ảnh mình chụp xấu vậy ta? Khi chụp ngược sáng thì mình sẽ thấy bị ghosting một chút. Ê, tụi mình đi từ lúc mà nắng chang chang tới lúc mà giờ không còn miếng nắng nào luôn rồi. Xe bọn tôi vẫn trống 2 ghế sau nè, có ai muốn đi cùng không? Nhưng mà ai muốn đi cùng thì 30.000. Lấy đúng giá luôn. Có nét này không? Có chứ. Khoảng cách lấy nét tối thiểu của nó là 30 cm. Nhưng mà biết gì không? Nó có một chút cái hiện tượng gọi là focus breathing á. Nó bụp. Nó thở. Nó thở, nó đang thở. Ngoài việc là dùng chiếc lens này để chụp phong cảnh hay là không gian nội thất thì chiếc lens này vẫn có thể giúp mình có được những cái góc quay nhìn nó lạ hơn. Thật ra chiếc lens này vẫn được mang đi chụp chân dung á, nhưng mà nó không phải thế mạnh của mình. Mình thì mình thích những chiếc lens làm bằng kim loại, cầm nó mát tay rất là đã, nhìn nó cũng không có ọp ẹp như là những cái lens của hãng khác. Việc kiểm soát độ méo tốt cũng làm chiếc lens này trở nên đặc biệt hơn so với những chiếc lens góc siêu rộng khác. Thứ chưa đạt được kỳ vọng của mình là cái độ nét của nó chưa có đã. Còn các bạn thấy sao về chiếc lens này? Nhớ bình luận ý kiến của các bạn bên dưới nha. Ý là trời ơi nghiêm túc được không, nhìn lên. Xấu